Trong giới girl love Thái Lan có một nghề gọi là nghề không lương nhưng làm việc 24 giờ mỗi ngày. Đó là thám tử tình cảm của fandom. Họ không có thẻ ngành, không có quyền truy cập camera an ninh nhưng có khả năng phóng to một chiếc thìa đang phản chiếu trong ảnh lên 800% rồi tuyên bố: khoan đã, người ngồi đối diện chắc chắn là cô ấy. Chỉ cần hai người đăng ảnh mạng có cùng một bức tường, dùng chung một bài hát hoặc xuất hiện ở cùng một quốc gia trong cùng một tháng, một con thuyền mới sẽ được hạ thủy ngay lập tức. Những con thuyền như vậy được gọi là thuyền ma, không có phim chung, không có công ty đứng ra ghép cặp. Đôi khi người trong cuộc đã nói rõ chỉ là bạn, nhưng fandom vẫn có ảnh đối chiếu, dòng thời gian, sơ đồ mũi tên và một niềm tin không có thể gì lay chuyển nổi. Điều quan trọng cần nói ngay từ đầu là những gì sắp được kể đều là giả thuyết, tin đồn hoặc là cách fan diễn giải nội dung công khai. Chúng không phải là bằng chứng xác thực đời tư của bất cứ ai. Con thuyền nổi tiếng nhất phải kể đến Liên Liên Khon và Win Matawin. Đây là trường hợp hiếm hoi mà fandom không chỉ có hai tấm ảnh mặc áo cùng màu. Năm 2024, hình ảnh hai người xuất hiện trong một chuyến đi tại Hàn Quốc đã lan truyền trên mạng. Vì Liên Liên từng đóng vai người yêu của Win trong một video âm nhạc Too Late, những bức ảnh lập tức được đặt vào một câu chuyện hoàn chỉnh. Fan nói rằng họ đã quen nhau từ lúc làm việc chung, giữ liên lạc rồi bí mật đi du lịch, nói mà tưởng như đang viết truyện audio mất não vậy. Từ một số hình ảnh không rõ toàn bộ bối cảnh, các tài khoản bắt đầu soi vị trí, quần áo và thời điểm đăng bài. Có người đặt ảnh của Liên Liên cạnh ảnh của Win rồi chỉ vào phần nền phía sau như đang phân tích hiện trường. Cùng một loại ghế, cùng một màu tường, cùng thời tiết lạnh, kết luận được đưa ra nhanh hơn cả kết quả xét nghiệm ADN. Hai người chắc chắn đi cùng nhau. Hay lắm á, nói nó đi thuyết phục lắm á. Liên Liên sau đó đã lên tiếng rằng cô và Win quen biết và làm việc chung với nhau và bây giờ cả hai là bạn. Cô cũng nói rằng những tin nhắn riêng tư liên quan đến tin đồn khiến cô không thoải mái. Phải chi mà đồn cổ với em bé của cổ thì có phải là cổ vui rồi không? Nhưng với một bộ phận thuyền trưởng, câu chúng tôi chỉ là bạn không làm con thuyền chìm, nó chỉ khiến họ đổi tên thu một bằng chứng hẹn hò thành bằng chứng đang bảo vệ nhau. Đó là quy tắc đầu tiên của thuyền ma. Khi chưa lên tiếng, sự im lặng được xem là thừa nhận. Khi phủ nhận thì lời phủ nhận đó được xem là che giấu. Đúng là mấy con tiện tỳ cố chấp. Người trong cuộc gần như không có đáp án nào thắng được trí tưởng tượng của fandom. Tiếp theo là Conabad và Aukiptipon, một con thuyền được lắp ráp chủ yếu từ Instagram. Fan từng ghép các bài đăng, đoạn reel, bài hát, địa điểm trông giống nhau để suy đoán rằng hai người có mối quan hệ đặc biệt. Có bài phân tích rằng họ xuất hiện cùng nhau tại một thời điểm tương tự, đăng nội dung gần thời điểm nhau hoặc có những lượt tương tác đáng chú ý. Một bài hát được dùng trong story có thể chỉ là bài hát đang thịnh hành, nhưng trong hồ sơ của fandom, lời bài hát trở thành mật mã tình yêu. Chị đứng tim chết lặng. Nếu Âu đăng nội dung có tâm trạng tương tự vài ngày sau đó, fan lập tức nối hai bài hát thành một cuộc trò chuyện bí mật. Cùng vào thời điểm đó, còn bị ghép với nhiều người khác nhau. Có tin đồn liên quan đến bạn diễn vì hai người bị cho là dùng ốp điện thoại giống nhau. Có người khác lại dựa vào bài đăng và video trên Instagram. Thậm chí cộng đồng còn nhắc đến một vận động viên cầu lông. Nếu tin mọi hồ sơ, những gì mà fandom phân tích thì mọi sơ đồ lúc đấy phải được ví như quản lý lịch hẹn hò phức tạp còn hơn cả lịch đi quay phim của Channel 3. Kiểu suy luận này là chiếc ốp điện thoại. Trong đời thường, hàng nghìn người có thể mua cùng một mẫu, nhưng trong fandom, hai người nổi tiếng dùng vỏ máy gần giống nhau, nghĩa là họ đang cùng đi chọn, cùng thanh toán và có thể đã xảy ra tranh luận là xem ai lấy màu nào. Một món phụ kiện sản xuất hàng loạt đột nhiên trở thành những đôi phiên bản khe cắm camera. Phải phát hành tuyên bố rộng rãi về các thông tin sai lệch và nội dung xuyên tạc liên quan đến đời tư, đồng thời cho biết phía quản lý và đội ngũ pháp lý đang thu thập bằng chứng. Tuyên bố đó không xác nhận bất kỳ thuyền nào. Ngược lại, nó cho thấy việc suy đoán thành khẳng định có thể đi xa đến mức ảnh hưởng thật tới nghệ sĩ và gia đình họ. Dạo gần đây, đã lên một đơn kiện xuyên quốc gia. Một nhánh khác của hệ thống thuyền là và Ted Miron. Hai người từng có dự án chung và từng tương tác nghề nghiệp, fan có sẵn nguyên liệu để cắt ghép. Một số tài khoản chú ý đến đồ dùng giống nhau và phản ứng trên mạng xã hội hoặc các khoảnh khắc thân thiện giữa đồng nghiệp rồi xây dựng giả thuyết hẹn hò. Đây là loại thuyền ma nguy hiểm nhất vì nó bắt đầu bằng một sự thật rất bình thường. Hai người thật sự quen biết nhau. Từ đó fan cho rằng mọi chi tiết tiếp theo đều có ý nghĩa. Cùng nhãn hiệu điện thoại trở thành đồ đôi, cùng có mặt ở sự kiện của công ty trở thành hẹn hò công khai. Một người bấm thích bài đăng của người kia lại trở thành không dấu nữa. Thuật toán chỉ cần thấy bạn dừng lại xem một video 10 giây là sẽ đưa thêm hàng loạt video tương tự. Sau 1 giờ bạn có cảm giác như cả thế giới đang bàn về nó. Thật ra điện thoại của bạn đang bàn với một mình bạn. Rời khỏi vũ trụ và những mối tình mà chính cô ấy còn không biết, chúng ta đến với Charlotte Austin và C. Tawinan. Trường hợp này bùng lên sau khi những bức ảnh thân thiện của hai người bị lan truyền từ danh sách Love Fan trên Instagram. Vì ảnh không được đăng công khai ngay từ đầu, fandom là coi yếu tố bị lộ là dấu hiệu quan trọng nhất. Trong logic thuyền ma, ảnh càng mờ, càng riêng tư và càng thiếu bối cảnh thì càng đáng tin. Fan phân tích việc hai người đi cùng nhóm hay đi riêng, khoảng cách khi đứng, ai chụp ảnh và tại sao ảnh nằm trong Love Fan. Một buổi gặp giữa những người bạn nhanh chóng biến thành buổi hẹn bí mật. Việc hình ảnh được chụp từ nhiều tháng trước không làm câu chuyện yếu đi, nó chỉ khiến fan thêm chương họ đã giấu mối quan hệ ấy suốt thời gian dài. Si sau đó làm rõ hình ảnh bằng cách anh và Charlotte chỉ là bạn tốt. Charlotte cũng đã giải thích về những bức ảnh, nhưng sự việc cho thấy một đặc điểm quen thuộc của fandom girl love. Khi một diễn viên đang có cặp đôi màn ảnh nổi tiếng, bất kỳ người nào xuất hiện cạnh cô ngoài lịch trình chính thức đều có thể trở thành nhân vật phản diện trong câu chuyện mà họ không hề đăng ký tham gia. Một số người không dừng ở chuyện xếp vui, họ đòi nghệ sĩ xin lỗi vì đi chơi với bạn, gây áp lực lên công việc và tấn công người đó khi bị đồn đoán. Lúc này thuyền ma
ma không còn là trò đùa, nó biến thành một phiên tòa, trong đó bằng chứng chính là những bức ảnh đi ăn và những bản án được viết bởi những người không có mặt ở đó. Nói đến Charlotte thì không thể nào bỏ qua người tình màn ảnh của cô Alpha Warakha và vận động viên cầu lông Paul Paul. Tin đồn nổi lên khi cư dân mạng thu thập được những tương tác của hai người trên mạng xã hội. Một số nội dung được cho là đã bị xóa càng khiến tò mò tăng thêm mạnh, bởi trong văn hóa điều tra fandom, bài đăng còn nguyên có thể không nói lên điều gì, nhưng bài đăng đã biến mất thì chắc chắn là có chuyện đã xảy ra. Fan bắt đầu đối chiếu những lượt thích, bình luận, thời điểm xuất hiện và cách hai người nhắc đến nhau. Vì Paul Paul cũng là một người nổi tiếng, thuyền này ngay lập tức nhận được sự chú ý lớn hơn một tin đồn thông thường. Có người coi đây là một cặp đôi mới đáng yêu, có người lại xem nó như một mối đe dọa đối với Enlot. Một tương tác thể thao bình thường có thể gọi là cổ vũ người yêu. Nếu nội dung bị xóa, fan nói họ sợ lộ. Nếu không xóa, fan nói họ đang công khai mềm. Dù bấm lúc nào, người nổi tiếng vẫn là người thua. Điều đáng chú ý ở đây là người quản lý của Enfa từng nhấn mạnh rằng fan không nên trộn lẫn cặp đôi trong công việc với sự lựa chọn tình cảm ngoài đời. Đây là ranh giới cơ bản thường bị xóa mờ trong ngành girl love. Khán giả mua vé để xem chemistry, rồi một số người bắt đầu nghĩ họ cũng mua luôn quyền quyết định nghệ sĩ được thân thiết với ai. Một con thuyền từng gây xôn xao ở giai đoạn đầu của làn sóng girl love đó là Becky Armstrong và Nat Natishit. Cả hai từng là gương mặt trẻ được yêu thích, có mối quan hệ bạn bè trong ngành giải trí và từng được xuất hiện trong các nội dung khiến fan ghép đôi. Từ ảnh chung, tương tác thân thiện và những khoảnh khắc trong hợp nhau, tin đồn hẹn hò bắt đầu được lặp lại trên các kênh giải trí. Fan không cần một bức ảnh nắm tay, chỉ cần hai người họ mặc áo có tông màu gần giống nhau trong cùng một video. Phần bình luận đã gọi đó là đồ đôi. Một ánh mắt trong lúc trò chuyện được cắt riêng, tua chậm và thêm nhạc lãng mạn. Khi bỏ toàn bộ những người khác khỏi khung hình, một cuộc nói chuyện tập thể lập tức trông giống một cảnh hẹn hò. Becky sau đó đã phủ nhận tin đồn và giải thích mối quan hệ là mối quan hệ bạn bè. Nhưng đây là ví dụ rõ ràng cho cách fan edit có thể thay đổi cảm giác của một sự kiện. Video gốc dài 5 phút có thể rất bình thường, bản cắt 15 giây chỉ giữ lại nụ cười và một lần quay đầu lại khiến người xem tưởng mình vừa chứng kiến cao trào của một bộ phim tình cảm. Thuyền Becky và Nat cho thấy visual tương thích cũng bị xem là bằng chứng. Một trường hợp khác đáng nhắc đến đó là Lena, Lorena và Min. Khi Lena được chú ý qua các dự án girl love, các bình luận về một người bạn trai bị đồn đoán bắt đầu xuất hiện trong livestream. Những tài khoản liên tục nhắc đến tên Min, đặt câu hỏi về mối quan hệ và yêu cầu Lena phản hồi, đến mức cô phải đề nghị họ dừng lại. Khác với Liên Liên và Win hay Charlotte và C, hồ sơ này thậm chí không có một bộ ảnh du lịch rõ ràng được truyền thông lớn nhắc đến. Nó chủ yếu được sống bằng việc một lời đồn được lặp đi lặp lại. Người thứ nhất viết nghe nói, người thứ hai chụp lại và bỏ từ nghe, người thứ ba làm video với tiêu đề sự thật về bạn trai Lena, đến người thứ tư một câu không nguồn đã mặc vest đeo cà vạt và tự giới thiệu mình là bằng chứng. Đây là cơ chế nguy hiểm của tin đồn mạng. Số lượng bài đăng tạo cảm giác xác thực, dù tất cả có thể quay về một lời khẳng định ban đầu. 100 tài khoản nhắc lại một tin không có nghĩa là có 100 nguồn. Đôi khi chỉ có một nguồn, 99 chiếc loa và một thuật toán rất thích ồn ào. Cuối cùng phải nhắc đến Prince Sarocha và Sengwichai. Không phải để gọi họ là thuyền ma, mà vì vụ việc này đã thay đổi tâm lý điều tra của nhiều fandom. Trước khi sự việc được xác nhận, hình ảnh và video quay lén về đời tư bị loan truyền. Sau đó cả hai thừa nhận họ là những người xuất hiện trong đoạn video. Vấn đề nghiêm trọng ở đây là nội dung được ghi lại là trái phép và từng liên quan đến hành vi đe dọa tống tiền. Tuy nhiên, một bộ phận fandom rút ra bài học sai. Vì một tin đồn từng đúng, mọi ảnh mờ sau này có thể đều đúng. Từ đó họ tự cho mình quyền đào sâu hơn, theo dõi địa điểm, so hình nền nhà, soi bóng người trong kính và truy tìm chủ nhân của một bàn tay ở góc phải. Nhưng một trường hợp được xác nhận không biến mọi suy đoán khác đều thành sự thật. Nếu bạn đoán đồng xu 50 lần rồi trúng một lần, bạn không trở thành nhà tiên tri, bạn chỉ là người đã tung quá nhiều đồng xu. Nhìn lại những con thuyền này, công thức đóng thuyền ma thường có 5 nguyên liệu. Một là ảnh bị cắt khỏi bối cảnh, hai là đồ vật giống nhau như ốp điện thoại, áo, vòng tay hoặc là địa điểm, ba là dòng thời gian do fan tự ghép, 4 là bài hát được xem như lời nhắn bí mật, 5 là niềm tin rằng xóa bài có nghĩa là bị phát hiện, còn giữ bài có nghĩa là công khai. Não con người vốn thích tìm quy luật. Khi đã tin hai người đang hẹn hò, chúng ta sẽ chú ý mạnh hơn đến những chi tiết, ủng hộ những giả thuyết và bỏ qua những thứ phản bác nó. Hai chiếc cốc giống nhau thường được nhớ rất lâu. Hàng trăm lần họ xuất hiện ở nơi hoàn toàn khác nhau thì không ai làm video. Thuyền ma có thể vui nhưng nó dừng lại ở mức tưởng tượng. Fan art, đề xuất đóng phim hoặc câu đùa trong cộng đồng. Nó trở nên độc hại khi người ta biến giả thuyết thành sự thật, gửi tin chất vấn nghệ sĩ, tấn công người bị ghép hoặc xâm phạm đời tư để tìm thêm bằng chứng. Vì vậy, khi thấy hai bức ảnh có cùng rèm cửa, hãy nhớ rằng khách sạn thường mua rèm theo lô. Khi thấy hai người dùng cùng bài hát, hãy nhớ rằng bài hát đó đang đứng đầu bảng xếp hạng. Khi thấy một bức ảnh chụp lén, câu hỏi đầu tiên không nên là họ có đang yêu nhau không, mà là hỏi ai đã chụp và tại sao đời tư của họ lại trở thành một topic bàn luận để trên mạng. Trong thế giới girl love, cặp chính được chạy bằng hợp đồng, thì ma chạy bằng ảnh đối chiếu, còn thám tử fandom chạy bằng cà phê và sự mất ngủ. Chèo thuyền nào cũng được, miễn là đừng quên người trên thuyền là người thật, bởi đôi khi thứ fan gọi là hint tình yêu chỉ là hai người cùng mua một chiếc ốp điện thoại đang giảm giá mà thôi.